Xin chào và chào mừng bạn trở lại. Trong tuần này, bạn sẽ học về các thuật toán tối ưu hóa giúp bạn huấn luyện mạng neuron của mình nhanh hơn nhiều. Bạn đã nghe tôi nói trước đây rằng học máy ứng dụng là một quá trình thực nghiệm cao. Đó là một quá trình lặp đi lặp lại, trong đó bạn chỉ cần huấn luyện rất nhiều mô hình để tìm ra một mô hình hoạt động thực sự tốt. Vì vậy, việc xây dựng các mô hình huấn luyện một cách nhanh chóng thực sự rất hữu ích. Một điều khiến nó trở nên khó khăn hơn là học sâu có xu hướng hoạt động tốt nhất trong chế độ dữ liệu lớn. Khi bạn có thể huấn luyện mạng neuron của mình trên một tập dữ liệu khổng lồ và việc huấn luyện trên tập dữ liệu lớn đó rất chậm. Vì vậy, những gì bạn thấy là có các thuật toán tối ưu hóa nhanh, có các thuật toán tối ưu hóa tốt, có thể thực sự tăng tốc hiệu quả của bạn và nhóm của bạn. Vì vậy, hãy bắt đầu bằng cách nói về phương pháp hạ gradient theo lô nhỏ. Trước đây bạn đã học rằng vector hóa cho phép bạn tính toán hiệu quả trên tất cả m ví dụ, cho phép bạn xử lý toàn bộ tập huấn luyện của mình mà không cần vòng lặp for rõ ràng. Đó là lý do tại sao chúng ta lấy các ví dụ huấn luyện của mình và xếp chúng vào ma trận khổng lồ này, x viết hoa. Vì vậy, 6, 1, x, 2, x, 3, bạn biết đấy, và cuối cùng nó lên đến x. Nếu bạn có ví dụ huấn luyện và tương tự cho y, đây là y1, y2, y3 và cứ thế cho đến im. Vì vậy, chiều của x là nx nhân m và đây là 1. Nhân m vector hóa cho phép bạn xử lý tất cả m ví dụ một cách nhanh chóng, tương đối nhanh chóng. Nếu m rất lớn thì nó vẫn có thể chậm. Ví dụ, nếu m là 5 triệu, hoặc 50 triệu, hoặc thậm chí lớn hơn thì sao? Với việc triển khai hạ gradient trên toàn bộ tập huấn luyện của bạn, những gì bạn phải làm là bạn phải xử lý toàn bộ tập huấn luyện của mình trước khi bạn thực hiện. Bạn biết đấy, một bước nhỏ của hạ gradient. Và sau đó bạn phải xử lý toàn bộ tập huấn luyện gồm 5 triệu mẫu huấn luyện của mình một lần nữa trước khi bạn thực hiện một bước nhỏ khác của hạ gradient. Vì vậy, hóa ra là bạn có thể có được một thuật toán nhanh hơn nếu bạn để hạ gradient bắt đầu thực hiện một số tiến trình ngay cả trước khi bạn xử lý xong toàn bộ tập huấn luyện khổng lồ gồm 5 triệu ví dụ của bạn. Cụ thể, đây là những gì bạn có thể làm. Giả sử rằng bạn chia tập huấn luyện của mình thành các tập huấn luyện nhỏ hơn. Bạn biết đấy, các tập huấn luyện nhỏ. Và những tập huấn luyện nhỏ này được gọi là các lô nhỏ. Và giả sử mỗi tập huấn luyện nhỏ của bạn chỉ có 1.000 ví dụ. Vì vậy, bạn lấy x1 đến x1000 và bạn gọi đó là tập huấn luyện nhỏ đầu tiên của bạn, còn được gọi là một lô nhỏ. Và sau đó bạn lấy 1.000 ví dụ tiếp theo, x1001 đến x2000, đó là 1.000 ví dụ tiếp theo, và gọi là ví dụ tiếp theo, và cứ thế. Và tôi sẽ giới thiệu một ký hiệu mới. Tôi sẽ gọi đây là x viết hoa với dấu ngoặc nhọn 1. Và tôi sẽ gọi đây là x viết hoa với dấu ngoặc nhọn 2. Bây giờ, nếu bạn có tổng cộng 5 triệu ví dụ huấn luyện, và mỗi lô nhỏ này có 1.000 ví dụ, điều đó có nghĩa là bạn có 5.000 trong số này, bởi vì, bạn biết đấy, 5.000 nhân 1.000 bằng 5 triệu. Vì vậy, tất cả bạn sẽ có 5.000 trong số này, lô nhỏ. Vì vậy, nó kết thúc bằng x viết hoa dấu ngoặc nhọn 5.000. Và sau đó tương tự, bạn cũng làm điều tương tự cho y. Bạn cũng chia dữ liệu huấn luyện của mình cho y tương ứng. Vì vậy, bạn gọi đó là y1, thì đây là y1001 đến y2000. Cái này trở thành y2. Và cứ thế cho đến khi bạn có y5000. Vì vậy, bây giờ, lô nhỏ T sẽ bao gồm x, T và y. Thế và đó là 1.000 ví dụ huấn luyện với các cặp đầu vào đầu ra tương ứng. Trước khi tiếp tục, để đảm bảo ký hiệu của chúng ta rõ ràng, trước đây chúng ta đã sử dụng chỉ số trên dấu ngoặc tròn y để lập chỉ mục trong tập huấn luyện. Vì vậy, xy là mẫu huấn luyện thứ y. Chúng ta sử dụng chỉ số trên dấu ngoặc vuông L để lập chỉ mục vào các lớp khác nhau của mạng neuron. Vì vậy, GL đến từ các giá trị Z cho lớp thứ L của mạng neuron. Và ở đây chúng ta đang giới thiệu dấu ngoặc nhọn T để lập chỉ mục vào các lô nhỏ khác nhau. Vì vậy, bạn có x, T, y, T. Và để kiểm tra sự hiểu biết của bạn về những điều này, bạn biết đấy, kích thước đúng không của x, T và y, T là gì?
Trả x là nx nhân m. Vì vậy, nếu x1 là 1.000 ví dụ huấn luyện hoặc các giá trị x cho 1.000 ví dụ, thì chiều này phải là nx nhân 1.000 và x2 cũng phải là nx nhân 1.000 và cứ thế. Vì vậy, tất cả những thứ này phải có chiều nx nhân 1.000 và những thứ này phải có chiều 1 nhân 1.000, đúng không? Để giải thích tên của thuật toán này, hạ gradient theo Low đề cập đến thuật toán hạ gradient mà chúng ta đã nói đến trước đây, nơi bạn xử lý toàn bộ tập huấn luyện của mình cùng một lúc. Và cái tên xuất phát từ việc xem đó là xử lý toàn bộ lô ví dụ huấn luyện của bạn cùng một lúc. Tôi không chắc đó có phải là một cái tên hay không, nhưng đó là tên gọi của nó. Hạ gradient theo lô nhỏ. Ngược lại, đề cập đến thuật toán mà chúng ta sẽ nói đến ở slide tiếp theo. Trong đó bạn xử lý một lô nhỏ xt, ít duy nhất cùng một lúc, thay vì xử lý toàn bộ tập huấn luyện x, y của bạn cùng một lúc. Vậy hãy xem cách thức hoạt động của hạ gradient theo lô nhỏ. Để chạy hạ gradient theo lô nhỏ trên tập huấn luyện của bạn, bạn sẽ chạy for thê bằng 1 đến 5.000, bởi vì chúng ta có 5.000 lô nhỏ có kích thước 1.000 mỗi lô. Và những gì bạn sẽ làm bên trong vòng lặp for về cơ bản là thực hiện một bước hạ gradient sử dụng xt, ít. Và nó giống như thể bạn có một tập huấn luyện có kích thước 1.000 ví dụ. Và nó giống như thể bạn sẽ thực hiện thuật toán mà bạn đã quen thuộc, nhưng chỉ trên, bạn biết đấy, kích thước tập huấn luyện nhỏ này của m bằng 1.000. Thay vì có một vòng lặp for rõ ràng trên tất cả 1.000 ví dụ, bạn sẽ sử dụng vector hóa để xử lý tất cả 1.000 ví dụ kiểu như cùng một lúc. Vậy hãy viết điều này ra. Đầu tiên, bạn thực hiện lan truyền xuôi trên đầu vào, chỉ trên xt, và bạn thực hiện điều đó bằng cách thực hiện, bạn biết đấy, Z1 bằng VF1. Bây giờ, trước đây, chúng ta chỉ có x ở đó, đúng không? Nhưng bây giờ, bạn không xử lý toàn bộ tập huấn luyện, bạn chỉ xử lý lô nhỏ đầu tiên, vì vậy cái này trở thành x. Thế khi bạn đang xử lý lô nhỏ thê, và sau đó bạn sẽ có A1 bằng D1 của Z1, đúng không? Đây phải là Z viết hoa vì chúng ta, đây thực sự là một triển khai vector hóa. Và cứ thế cho đến khi bạn kết thúc với ao. Bạn biết đấy, tôi đoán là GL của GL, và đây là dự đoán của bạn. Và bạn nhận thấy rằng, ở đây bạn nên sử dụng một triển khai vector hóa. Chỉ là triển khai vector hóa này xử lý 1.000 ví dụ tại một thời điểm thay vì 5 triệu ví dụ. Tiếp theo, bạn tính hàm chi phí kỳ, mà tôi sẽ viết là 1 phần 1.000 vì, ở đây 1.000 là kích thước của tập huấn luyện nhỏ của bạn. Tổng từ y bằng 1 đến L của thực sự là, bạn biết đấy, mất mát của y mũ y, và ký hiệu này để rõ ràng đề cập đến các ví dụ từ lô nhỏ xt, x. Và sau đó, nếu bạn đang sử dụng điều chuẩn, bạn cũng có thể có số hạng điều chuẩn này, tôi đoán có lẽ với 2 ở mẫu số nhân với tổng trên L. Bạn biết đấy, chuẩn Frobenius của ma trận trọng số bình phương. Vì vậy, bởi vì đây thực sự là chi phí, chỉ trên một lô nhỏ, tôi sẽ lập chỉ mục Koski này với một chỉ số trên thê trong dấu ngoặc nhọn. Vì vậy, bạn nhận thấy rằng mọi thứ chúng ta đang làm đều giống hệt như khi chúng ta thực hiện hạ gradient trước đó, ngoại trừ việc thay vì thực hiện trên x, y, bạn đang thực hiện trên x, t, y, t. Tiếp theo, bạn sẽ thực hiện lan truyền ngược để tính toán gradient. Đối với, thực sự là đối với JT này. Vì vậy, bạn vẫn chỉ sử dụng xt, ít, và sau đó bạn cập nhật các trọng số. Bạn biết đấy, VF thực sự là mọi WL đều được cập nhật thành,
WL trừ alpha DWL và tương tự cho B. Và vì vậy, đây là một lần duyệt qua tập huấn luyện của bạn bằng cách sử dụng hạ gradient theo lô nhỏ. Má tôi đã viết ở đây còn được gọi là thực hiện một epoch huấn luyện. Một epoch là một từ có nghĩa là một lần duyệt qua tập huấn luyện. Vì vậy, trong khi với hạ gradient theo lô, một lần duyệt qua tập huấn luyện chỉ cho phép bạn thực hiện một bước hạ gradient. Với hạ gradient theo lô nhỏ, một lần duyệt qua tập huấn luyện, đó là một epoch, cho phép bạn thực hiện 5.000 bước hạ gradient. Tất nhiên, bạn muốn thực hiện nhiều lần duyệt qua tập huấn luyện, điều mà bạn thường muốn. Bạn có thể muốn một vòng lặp for khác hoặc một vòng lặp. Bạn biết đấy, vòng lặp while ở ngoài đó. Vì vậy, bạn tiếp tục duyệt qua tập huấn luyện cho đến khi hy vọng bạn hội tụ hoặc xấp xỉ hội tụ. Khi bạn có một tập huấn luyện lớn, hạ gradient theo lô nhỏ chạy nhanh hơn nhiều so với hạ gradient theo lô. Và đó là thứ mà mọi người trong học sâu sẽ sử dụng khi bạn đang huấn luyện trên một tập dữ liệu lớn. Trong video tiếp theo, hãy đi sâu hơn vào hạ gradient theo lô nhỏ để bạn có thể hiểu rõ hơn về những gì